Nghĩa vụ khai báo về ngược đãi trẻ em. Tất cả trẻ em đều xứng đáng được nuôi dưỡng và bảo vệ an toàn bởi những người chăm sóc của chúng. Cha mẹ và người chăm sóc có thể cung cấp sự chăm sóc và bảo vệ đầy đủ cho con mình. Tuy nhiên, một số cha mẹ phải vật lộn để giữ an toàn và chăm sóc tốt cho con mình. Đáng buồn thay, ở tiểu bang của chúng ta có rất nhiều trẻ em đang phải đối mặt với những mối đe dọa về an toàn ngay tại nhà của mình. Những trẻ em dễ bị tổn thương này phải nương tựa vào người khác, họ hàng, hàng xóm và các chuyên gia trong cộng đồng, bao gồm cả những người có nghĩa vụ khai báo để giúp đảm bảo an toàn cho các em. Video này cho chúng ta một tóm tắt ngắn gọn về nghĩa vụ khai báo về tình trạng ngược đãi trẻ em ở Oregon. Với tư cách là người có nghĩa vụ khai báo, quý vị không nên chỉ dựa vào thông tin trong video này, mà còn nên tìm hiểu về đạo luật về báo cáo ngược đãi trẻ em để hiểu đầy đủ hơn về trách nhiệm của mình. Quý vị cũng có thể tham khảo hướng dẫn của DHS. Quý vị có thể làm gì về tình trạng ngược đãi trẻ em? Khoảng 75% tất cả các khai báo về ngược đãi trẻ em được thực hiện bởi những người có nghĩa vụ khai cáo. Những người có nghĩa vụ khai báo là nhân viên của chính phủ tiểu bang, cũng như của các công ty tư nhân mà theo luật định phải khai báo khi có nghi ngờ về hành vi ngược đãi trẻ em. Hầu hết các chuyên viên này đều thường xuyên tương tác với trẻ em và gia đình. Họ là những nhân viên toàn thời gian, nhân viên bán thời gian và tình nguyện viên. Ví dụ về người có nghĩa vụ khai báo: nhân viên y tế, nhân viên thực thi pháp luật, nhân viên của một tổ chức công hoặc tư chuyên cung cấp dịch vụ hoặc hoạt động liên quan đến trẻ em, nhân viên trường công lập và tư thục, thành viên trong giáo sĩ. Để có danh sách đầy đủ tất cả những người có nghĩa vụ khai báo, vui lòng tham khảo luật sửa đổi Oregon 419B.005. Theo luật của tiểu bang Oregon, tất cả những người có nghĩa vụ khai báo đều phải khai báo ngay lập tức nghi ngờ của mình về ngược đãi trẻ em nếu họ có lý do chính đáng để tin rằng một đứa trẻ mà họ tiếp xúc có thể đã bị ngược đãi, hoặc một người mà họ tiếp xúc có thể đã ngược đãi một đứa trẻ. Không phải ai cũng là người có nghĩa vụ khai báo. Tuy nhiên, tất cả mọi người nên chủ động khai báo nếu có nghi ngờ về ngược đãi trẻ em, nhằm đảm bảo an toàn cho trẻ em trong cộng đồng của chúng ta. Bây giờ chúng ta hãy nói về chủ đề ngược đãi trẻ em. Trẻ em được định nghĩa là người dưới 18 tuổi. Trẻ em cũng bao gồm những người dưới 21 tuổi đang sống trong hoặc đang được chăm sóc hoặc nhận dịch vụ từ một trung tâm chăm sóc trẻ em. Trung tâm chăm sóc trẻ em là một môi giới hoặc tổ chức tư nhân được DHS cấp phép, bao gồm trung tâm chăm sóc nội trú hoặc trung tâm về dịch vụ hoặc chăm sóc tương tự khác dành cho trẻ em. Dù quý vị có thể lo lắng về một đứa trẻ, liệu đứa trẻ đó có đang bị ngược đãi hay không là điều không luôn rõ ràng. Chúng ta hãy xem lại kỹ hơn định nghĩa về hành vi hành hung thể xác, lạm dụng tình dục, bỏ bê, gây tổn thương tinh thần và đe dọa hãm hại đến trẻ em. Luật Oregon định nghĩa hành hung thể xác là bất kỳ sự hành hung nào đối với trẻ em và bất kỳ sự tổn thương thể xác nào đối với trẻ em mà nguyên nhân không phải do tai nạn gây ra, bao gồm bất kỳ thương tích nào mà trông có vẻ không khớp với lời giải thích về thương tích đó. Theo định nghĩa của luật Oregon, lạm dụng tình dục bao gồm bắt hoặc để cho trẻ em tiếp xúc với hoạt động tình dục, cưỡng hiếp trẻ em bao gồm nhưng không giới hạn ở cưỡng hiếp, giao hợp đồng tính nam, quan hệ tình dục thâm nhập vào cơ thể bất hợp pháp và loạn luân. Bóc lột tình dục bao gồm nhưng không giới hạn ở việc góp phần vào hành vi tình dục bất hợp pháp của trẻ vị thành niên và bất kỳ hành vi nào khác mà tạo điều kiện, sử dụng, ủy quyền, cho phép, lôi kéo hoặc khuyến khích trẻ em tham gia vào việc biểu diễn để mua vui cho người khác. Bóc lột tình dục cũng bao gồm hành vi chụp ảnh, quay phim, ghi âm hoặc phơi bày khác mà hoàn toàn hoặc phần nào mô tả hành vi hoặc hoạt động tình dục, lạm dụng tình dục liên quan đến một đứa trẻ hoặc việc cưỡng hiếp một đứa trẻ, nhưng không bao gồm các hành vi được sử dụng trong một cuộc điều tra hoặc nhằm phục vụ mục đích giáo dục hoặc các mục đích hợp pháp khác. Và buôn bán tình dục bao gồm việc tạo điều kiện, cho phép, khuyến khích hoặc thuê trẻ em thực hiện hành vi mại dâm hoặc mua dâm trẻ vị thành niên. Bỏ bê trẻ em bao gồm nhưng không giới hạn ở không cung cấp đầy đủ thức ăn, quần áo, chỗ ở hoặc chăm sóc y tế mà có thể gây nguy hiểm đến sức khỏe hoặc phúc lợi của đứa trẻ. Bỏ bê cũng bao gồm mua hoặc bán một người dưới 18 tuổi. Bỏ bê có thể là cho phép một đứa trẻ dưới 18 tuổi vào hoặc ở lại hoặc có mặt tại một nơi có sản xuất methamphetamines. Cuối cùng, bỏ bê cũng có thể là cho phép trẻ tiếp xúc bất hợp pháp với một chất gây nghiện bị kiểm soát,
hoặc với việc sản xuất trái phép chiết xuất cannabinoid có khả năng gây hại đáng kể cho sức khỏe hoặc sự an toàn của trẻ. Tổn thương tinh thần là bất kỳ tổn thương tinh thần nào xảy đến với đứa trẻ mà chỉ bao gồm sự suy giảm đáng kể và có thể quan sát được về khả năng hoạt động tinh thần hoặc tâm lý của đứa trẻ do hành vi tàn ác gây ra. Hăm dọa gây tổn thương là khi cha mẹ hoặc người chăm sóc bắt đứa trẻ phải chịu nguy cơ bị tổn thương trầm trọng về sức khỏe hoặc phúc lợi. Vui lòng nhớ rằng trẻ em thường không hoặc không thể lên tiếng nếu cha mẹ hoặc người chăm sóc đang ngược đãi chúng. Trẻ em dựa vào quý vị và cộng đồng để nhận dạng các hành vi sai trái và hành động để giúp bảo vệ chúng. Việc có quan ngại không nhất thiết có nghĩa là hành vi ngược đãi thực sự đang xảy ra, nhưng việc quan sát các dấu hiệu này, đặc biệt khi có nhiều dấu hiệu, sẽ khiến quý vị suy nghĩ về điều gì có thể đang xảy ra. Cân nhắc từng dấu hiệu tiềm ẩn trong bối cảnh thường được xem là bình thường đối với trẻ, gia đình chúng, văn hóa của chúng và cộng đồng của chúng. Quý vị không cần phải biết chắc chắn về việc ngược đãi để khai báo. Xin chào, tôi là Edgar và tôi là một giáo viên lâu năm ở Oregon. Và vì công việc của tôi đòi hỏi tôi phải tiếp xúc thường xuyên với trẻ em. Tôi cũng là một người có nghĩa vụ khai báo. Tôi thích làm quen với học sinh của mình và gia đình của các em. Một trong những điều tôi yêu thích nhất trong công việc của mình là giúp các em học tập và trưởng thành. Vì vậy, khi tôi lo lắng về tình hình của một học sinh hay là lo lắng về những gì có thể đang xảy ra ở nhà của em, tôi xử lý rất nghiêm túc vấn đề đó. Tất nhiên, nếu đó là một quan ngại nhỏ, tôi sẽ nói chuyện với phụ huynh của em để xem liệu chúng tôi có thể hỗ trợ họ hay họ có cần giúp đỡ hay không. Nhưng nếu đó là một quan ngại lớn, vượt khả năng xử lý của tôi, hoặc nếu em học sinh đó đã nói chuyện trực tiếp với tôi về một tình huống đáng lo ngại ở nhà, tôi sẽ cân nhắc thực hiện việc khai báo về ngược đãi trẻ em. Tôi có ghi nhớ quy trình đó như thế này: nhận định, ghi lại và báo cáo. Quy trình 3 bước này giúp tôi tập trung vào những việc tôi cần làm để hoàn thành nghĩa vụ của mình là người có nghĩa vụ khai báo. Bây giờ chúng ta hãy thảo luận về bước đầu tiên của quy trình này, nhận định. Nhận định là nhận biết các dấu hiệu của sự ngược đãi có thể đã xảy ra hoặc có thể đang xảy ra. Nói về các nhận biết, các dấu hiệu phổ biến của sự ngược đãi trẻ em, điều quan trọng là chúng ta cần phải nhận ra rằng mỗi người trong chúng ta đều có quan điểm riêng về cách nuôi dạy con tốt, về quyền của trẻ em trong gia đình và về việc cha mẹ và người chăm sóc nên phản ứng như thế nào trước các vấn đề liên quan. Những quan điểm này đến từ nền văn hóa và thông lệ trong cộng đồng của chúng ta, cũng như từ kinh nghiệm gia đình và kinh nghiệm sống khác của chúng ta. Tất nhiên, cha mẹ nuôi dạy con cái theo nhiều cách khác nhau và phương pháp nuôi dạy con cái rất khác nhau giữa các cộng đồng khác nhau. Khi chúng ta lo lắng về một đứa trẻ đến từ một nền văn hóa khác với chúng ta hoặc một cộng đồng mà chúng ta không hiểu rõ, chúng ta nên xem xét liệu sự lo lắng đó có liên quan đến phương pháp nuôi dạy con cái và những niềm tin cá nhân mà có thể khác với chúng ta nhưng không nhất thiết là sự ngược đãi hay không. Nghiên cứu cho thấy sự ngược đãi trẻ em xảy ra trong tất cả các chủng tộc và dân tộc với tỷ lệ tương tự. Tuy nhiên, khi xem xét những đối tượng của việc khai báo về ngược đãi, chúng tôi thấy rằng trẻ em da màu, đặc biệt là trẻ em Mỹ bản địa và người Mỹ gốc Phi, là đối tượng của việc khai báo về ngược đãi ở tỷ lệ cao hơn nhiều so với ước tính. Đây gọi là sự không cân bằng giữa các chủng tộc. Phần sau đây giải thích sự không cân bằng giữa các chủng tộc được biết đến trong hệ thống phúc lợi trẻ em và cách quý vị có thể giúp khắc phục vấn đề này ở Oregon. Trong hệ thống phúc lợi trẻ em, cụm từ không cân bằng có nghĩa là một số nhóm người nhất định có sự đại diện quá thấp hoặc quá cao trong hệ thống của chúng tôi khi so sánh với các nhóm dân số tương ứng ở ngoài. Ở Oregon cũng như toàn quốc, trẻ em da màu chiếm tỷ lệ cao trong hệ thống phúc lợi trẻ em ở mức báo động. Trẻ em người Mỹ gốc Phi có nguy cơ trở thành đối tượng của việc khai báo về ngược đãi cao gấp đôi so với trẻ em da trắng. Ngoài ra, khi có người gọi đến để khai báo rằng một đứa trẻ người Mỹ gốc Phi đang bị ngược đãi, trường hợp đó có nhiều khả năng được chứng minh hơn và đứa trẻ đó có nhiều khả năng được đưa ra khỏi nhà của mình và cư trú tại một nơi khác trong thời gian lâu hơn so với một đứa trẻ da trắng.
Tỷ lệ cáo buộc ngược đãi trẻ em ở trẻ em Mỹ bản địa cao hơn gần gấp 3 lần so với tỷ lệ cáo buộc ngược đãi ở trẻ em da trắng. Và trẻ em Mỹ bản địa ít có khả năng tìm được chỗ ở cố định hơn. Là người chuyên nghiệp thường xuyên tương tác với trẻ em, điều quan trọng là quý vị phải nhận thức được thành kiến cá nhân của mình và việc thành kiến đó có ảnh hưởng đến quý vị như thế nào với tư cách là người có nghĩa vụ khai báo. Hãy tự hỏi bản thân, mình có luôn luôn gọi để khai báo về tình trạng ngược đãi khi mình tin rằng một đứa trẻ đang gặp nguy hiểm không? Điều quan trọng là quý vị không ngần ngại gọi khai báo nếu quý vị thật sự tin rằng một đứa trẻ đang bị tổn hại do sự ngược đãi. Tự hỏi bản thân câu hỏi này: liệu mình có cầm điện thoại lên để gọi khai báo khi mình chứng kiến một tình huống giống hệt như vậy trong một gia đình da trắng, nếu hoàn cảnh giữa hai gia đình y hệt như nhau không? Thông thường, sự khác biệt về văn hóa đi đôi với sự khác biệt về cách nuôi dạy con cái. Nền văn hóa khác, cha mẹ có thể lớn giọng hoặc tỏ ra gay gắt khi nói chuyện với con cái. Điều mà có thể không quen thuộc đối với người có nghĩa vụ khai báo, nhưng sự khác biệt trong cách nuôi dạy con đó có thể không phải là hành vi ngược đãi. Trong chúng ta, ai cũng có thành kiến cá nhân cả, cho dù chúng ta có muốn thừa nhận điều đó hay không. Ai trong chúng ta khi lớn lên cũng bị tấn công bởi những hình ảnh và thông điệp mang đầy tính phân biệt chủng tộc, thành kiến hoặc đặc quyền chủng tộc mà chúng ta thậm chí có thể không nhận thức được. Hãy nghĩ về những thông điệp mà đã xâm nhập vào hệ thống niềm tin của quý vị. Hãy thành thật với chính mình. Quý vị có tin, dù chỉ một chút, rằng người Mỹ bản địa hay chủ động tìm kiếm tiền trợ cấp từ chính phủ hơn là việc làm không? Quý vị có tin rằng hầu hết những người gốc Tây Ban Nha đều không có giấy tờ di trú không? Quý vị có quan niệm rằng đàn ông Mỹ gốc Phi thường hung hăng hơn, hay tất cả phụ nữ châu Á đều là người thụ động không? Quý vị có lo lắng rằng các nhóm chủng tộc hoặc dân tộc khác nhau, theo một hình thức nào đó, là mối đe dọa đối với sự thịnh vượng hoặc an toàn cá nhân của quý vị không? Quý vị có bao giờ với tay khóa cửa xe khi đến gần một nhóm người khác chủng tộc với quý vị chưa? Những câu hỏi này không nhằm mục đích đổ lỗi cho quý vị. Mục đích thúc đẩy chúng ta suy nghĩ về những niềm tin và thành kiến mà chúng ta có thể không nhận ra, nhưng lại đang ảnh hưởng đến suy nghĩ và hành động của chúng ta với tư cách là người có nghĩa vụ khai báo. Khi đề cập đến các dấu hiệu cảnh báo của sự ngược đãi, hãy xem xét các quan điểm và thành kiến cá nhân của quý vị và cách chúng có thể ảnh hưởng đến những gì quý vị nhìn hoặc nghe thấy. Những dấu hiệu cảnh báo này là gì? Chúng tôi chia chúng thành 3 nhóm. Các dấu hiệu thể chất hiện trên thân thể đứa trẻ, các dấu hiệu hành vi hoặc lời nói của đứa trẻ, hoặc các dấu hiệu hành vi hoặc lời nói của cha mẹ hoặc người chăm sóc. Các dấu hiệu thể chất trên thân thể đứa trẻ có thể bao gồm thương tích bất thường trên người đứa trẻ. Trẻ em hay bị chấn thương ống chân, dập đầu gối hoặc trầy xước khuỷu tay. Đây là chuyện bình thường đối với những đứa trẻ năng động. Tuy nhiên, các chấn thương ở lưng, cổ, tai, mông hoặc bộ phận sinh dục có nhiều khả năng là hậu quả của sự ngược đãi hơn. Những chấn thương mà đứa trẻ không thể giải thích hoặc đưa ra lý do không có logic. Nhu cầu về y tế, nha khoa, thị lực hoặc sức khỏe tâm thần dường như không được đáp ứng. Đứa trẻ kém tăng trưởng về chiều cao hoặc cân nặng mà không có nguyên nhân y tế, hoặc đứa trẻ bị bệnh nhiễm trùng lây truyền qua đường tình dục. Các dấu hiệu hành vi hoặc lời nói của trẻ có thể bao gồm thường xuyên bỏ nhà đi trốn, thường xuyên có trạng thái cực kỳ mệt mỏi, thường ăn cắp thức ăn hoặc kêu đói. Đứa trẻ khóc lóc, thu mình lại hoặc có vẻ cảm thấy không an toàn khi cha mẹ hoặc người chăm sóc hiện diện. Mất các kỹ năng đã phát triển, bao gồm cả việc tiểu tiện không tự chủ, trong khi trẻ đã học cách tự đi vệ sinh từ lâu, cố gắng tự tử hoặc thể hiện các hành vi tự gây thương tích cho bản thân. Đứa trẻ chia sẻ rằng cháu không được ai trông nom trước khi có thể tự chăm sóc cho mình một cách an toàn. Đứa trẻ nói rằng cháu sợ cha mẹ hoặc người chăm sóc, hoặc không muốn về nhà, nhờ người khác cho các nhu yếu phẩm, hoặc đứa trẻ nói ra trực tiếp rằng cháu đã bị ngược đãi. Các dấu hiệu hành vi hoặc lời nói của cha mẹ hoặc người chăm sóc bao gồm không quan tâm đến cảm xúc, nhu cầu hoặc tinh thần của trẻ, coi đứa trẻ là hoàn toàn hư, xấu xa hoặc vô tích sự, mô tả đứa trẻ bằng những từ ngữ dục tính, hoặc ngụ ý rằng đứa trẻ có thể kích động quan hệ tình dục từ người khác. Mong đợi đứa trẻ cư xử một cách không thực tế đối với khả năng hoặc mức độ phát triển của em, dường như cố tình cách ly đứa trẻ, bao gồm cả việc cho trẻ nghỉ học hoặc ngừng tham gia các hoạt động khác, hoặc đưa ra những lời giải thích vô lý, không thuyết phục
hoặc không có lời giải thích nào cho các chấn thương hoặc sự kiện. Dù các bậc cha mẹ bị khuyết tật có thể cần nhiều hình thức hỗ trợ khác nhau để nuôi dạy con cái, việc họ bị khuyết tật hoặc bệnh tâm thần không phải là hành vi ngược đãi. Khi nhận thấy một hoặc nhiều trong số các dấu hiệu này, quý vị có thể không chắc liệu đã xảy ra hành vi ngược đãi hay không, và liệu quý vị có cần khai báo hay không. Nhưng quý vị nên suy nghĩ chín chắn về những chi tiết khác mà quý vị biết và những gì quý vị đã quan sát được từ đứa trẻ và gia đình của cháu. Đừng bao giờ do dự nếu quý vị tin rằng một đứa trẻ đã bị ngược đãi. Tuy nhiên, nếu quý vị có thắc mắc trong đầu và gia đình liên quan là một gia đình người da màu, hãy cân nhắc xem quý vị có thành kiến cá nhân nào hay không. Nhân viên phúc lợi trẻ em sẽ giúp giải quyết mối quan ngại của quý vị. Thay vì giữ im lặng, quý vị nên báo cáo hoặc thảo luận về quan ngại của mình với một người chuyên nghiệp mà có khả năng giúp đỡ quý vị. Các tình huống phổ biến thường gây lo lắng cho người có nghĩa vụ khai báo. Ngoài các yếu tố mà tôi đã đề cập đến, những người có nghĩa vụ khai báo thường biết về những hoàn cảnh cụ thể mà khiến họ lo lắng về sự an toàn và phúc lợi của một đứa trẻ. Chúng ta hãy xem xét những tình huống này để quý vị hiểu rõ hơn về việc cơ quan phúc lợi trẻ em cân nhắc từng tình huống như thế nào. Bạo lực gia đình. Bạo lực gia đình nghĩa là những hành vi thường xảy ra mang tính cưỡng bức, có thể bao gồm ngược đãi về thể chất, tình dục, tài chính và cảm xúc mà thủ phạm sử dụng để chống lại người phối ngẫu, bạn đời, bạn tình cũ hay hiện tại, nhằm mục đích giành quyền lực và sự kiểm soát trong quan hệ. Chỉ việc tiếp xúc với bạo lực gia đình không được coi là ngược đãi trẻ em. Tuy nhiên, tỷ lệ ngược đãi trẻ em ở các gia đình có bạo lực gia đình là rất cao. Khi một đứa trẻ bị chấn thương, hãy bày tỏ sự lo lắng về sự an toàn của chúng liên quan đến bạo lực gia đình, hoặc khi quý vị tin rằng cháu đã bị hãm hại do bạo lực gia đình, hãy báo cáo điều đó. Đánh đòn. Đánh đòn là một cách hợp lý và phù hợp với lứa tuổi, kích thước và sự phát triển của đứa trẻ, không bị coi là hành hung thể xác. Việc đánh đòn bị nghiêm cấm ở các trường công lập, nhà trẻ được cấp phép, hoặc trung tâm chăm sóc được cấp phép hoặc chứng nhận của tiểu bang, chẳng hạn như nhà nuôi dưỡng, nhà tập thể hoặc trung tâm chăm sóc trẻ em. Trẻ em không được giám sát. Luật Oregon không chỉ định trẻ em phải ở độ tuổi nào để không cần người giám sát. Tuy nhiên, trẻ em dưới 10 tuổi không thể bị bỏ mặc trong thời gian đủ lâu để gây nguy hiểm đến sức khỏe hoặc phúc lợi của chúng. Độ tuổi không nhất thiết là yếu tố đáng tin cậy về khả năng giữ an toàn cho bản thân của trẻ em khi chúng không được giám sát. Mức độ trưởng thành, khả năng đáp ứng nhu cầu của bản thân và hành động thích hợp trong một trường hợp khẩn cấp của trẻ, cùng với mức độ an toàn về mặt vật lý của môi trường gia đình, là tất cả các yếu tố cần được cân nhắc khi xác định liệu một đứa trẻ có thể đang bị bỏ bê một mình ở nhà hay không. Không đáp ứng nhu cầu chăm sóc y tế. Việc cha mẹ hoặc người chăm sóc không đáp ứng các nhu cầu rõ ràng về chăm sóc sức khỏe, phát triển, chăm sóc răng miệng, nha khoa, thị lực hoặc tâm thần của trẻ có thể được coi là bỏ bê trẻ em. Nói chung, việc không đáp ứng nhu cầu này có thể khiến đứa trẻ mắc phải vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Ví dụ, khi người chăm sóc không đáp ứng nhu cầu điều trị liên tục cho một đứa trẻ bị bệnh hen suyễn hoặc tiểu đường, điều đó có thể dẫn đến hậu quả nặng nề cho cháu, kể cả tử vong nếu bệnh này không được theo dõi và đứa trẻ không được chăm sóc thường xuyên. Khác, khi người chăm sóc trì hoãn việc cho trẻ đi khám bác sĩ cả vài tuần lễ, trong khi cháu bị ho và sổ mũi liên tục và nhiều người đã lên tiếng vì lo ngại, quyết định đó của họ có thể không phải là quyết định sáng suốt nhất, nhưng vẫn không bị coi là bỏ bê trẻ theo luật, bởi vì hậu quả của hành vi này có thể không nghiêm trọng. Sử dụng chất gây nghiện trong lúc đang mang thai. Quý vị nên báo cáo với cơ quan phúc lợi trẻ em nếu quý vị lo ngại về một đứa trẻ sơ sinh mà thể hiện các triệu chứng của tình trạng tiếp xúc với chất gây nghiện, hoặc được biết là đã bị tiếp xúc trước khi sinh. Luật liên bang quy định rằng các cơ quan phúc lợi trẻ em của tiểu bang phải có đầy đủ thủ tục để kiểm tra xem liệu những đứa trẻ bị ảnh hưởng bởi các chất gây nghiện sẽ được an toàn và chăm sóc chu đáo hay không nếu chúng trở về ở chung với cha mẹ. Tiểu bang Oregon không thể xử lý các báo cáo về ngược đãi trẻ em liên quan đến các bà mẹ đang mang thai nhưng hiện không sống chung với trẻ em trong nhà. Tuy nhiên, cách xử lý tốt nhất là ghi lại những lo ngại về hành vi, điều kiện hoặc hoàn cảnh của người cha, mẹ mà khả năng gây nguy hiểm cho đứa trẻ sơ sinh trước khi sinh.
Cơ quan phúc lợi trẻ em sẽ xem xét thông tin này nếu trong tương lai có người khai báo với cơ quan về tình trạng ngược đãi trẻ em sau khi đứa trẻ được sinh ra đời. Phần này mô tả các dấu hiệu chính cho thấy tình trạng ngược đãi trẻ em có thể đang xảy ra. Các tình huống phổ biến thường gây lo ngại cho những người có nghĩa vụ khai báo và tầm quan trọng của việc xem xét tác động của quan điểm và thành kiến cá nhân trước khi khai báo. Tiếp theo, chúng ta sẽ xem xét các loại thông tin mà quý vị cần chuẩn bị sẵn trước khi thực hiện cuộc gọi khai báo. Khi quý vị gọi đến đường dây nóng về ngược đãi trẻ em Oregon để khai báo về tình trạng ngược đãi, hãy ghi lại ngày giờ quý vị gọi và tên của người mà đã nói chuyện với quý vị. Khi thực hiện việc khai báo, quý vị nên chuẩn bị sẵn càng nhiều thông tin càng tốt về đứa trẻ, gia đình và hoàn cảnh liên quan vì điều đó sẽ rất hữu ích. Tôi cần phải có những thông tin gì? Cung cấp thông tin về mức độ ngược đãi và hoàn cảnh xung quanh việc ngược đãi sẽ rất hữu ích nếu quý vị chia sẻ bất cứ thông tin nào về hành vi ngược đãi trước đây mà quý vị nghi ngờ hoặc biết đến. Nếu quý vị biết, vui lòng cung cấp họ tên chính thức, ngày sinh hoặc tuổi, địa điểm hiện tại và thông tin liên lạc của đứa trẻ và cha mẹ và người chăm sóc của cháu. Quý vị cũng nên kê khai tên và thông tin liên lạc của người cha, mẹ mà hiện không đang nuôi đứa trẻ, anh chị em và những đứa trẻ và hoặc người lớn khác trong hộ gia đình đó. Thông tin hữu ích bổ sung nếu có thể bao gồm tên trường học hoặc nhà trẻ, ngôn ngữ chính của gia đình và liệu có cần thông dịch viên hay không. Bất kỳ mối quan ngại nào về sự an toàn của nhân viên được giao nhiệm vụ xem xét tình hình của đứa trẻ. Điều kiện chung của đứa trẻ bao gồm chẩn đoán y tế, tình trạng khuyết tật hoặc các nhu cầu chăm sóc đặc biệt. Quan sát hoặc chia sẻ với quý vị hoặc người khác về tình trạng của đứa trẻ. Thông tin khiến quý vị nghi ngờ đã xảy ra bạo lực gia đình. Quan sát hoặc lo ngại về việc sử dụng chất gây nghiện. Các dấu hiệu cho thấy sự suy giảm sức khỏe tâm thần ở cha mẹ hoặc bất cứ điều gì có thể ảnh hưởng đến khả năng của cha mẹ trong việc đáp ứng đầy đủ và an toàn mọi nhu cầu của trẻ. Nếu quý vị hoặc ai đó đã trao đổi về các mối lo ngại khác với gia đình, hãy khai báo phản ứng của gia đình và những biện pháp được thực hiện để giải quyết tình huống đó với gia đình. Điều không kém phần quan trọng là khai báo những điều tốt đẹp đang diễn ra trong gia đình đó. Các thông tin về thế mạnh, thành tích của gia đình cũng như những lĩnh vực không có quan ngại sẽ giúp chúng tôi hiểu rõ mọi khía cạnh của tình huống. Điều này bao gồm thông tin về hệ thống hỗ trợ của gia đình, chẳng hạn như sự tham gia rộng rãi của gia đình vào cộng đồng hoặc các tổ chức tôn giáo, hỗ trợ văn hóa hoặc các nguồn lực khác. Một lần nữa, đây là thông tin hữu ích nếu quý vị có, nhưng quý vị vẫn phải khai báo quan ngại của mình, ngay cả khi quý vị không có hết tất cả những thông tin được yêu cầu. Liên bang và luật tiểu bang Oregon yêu cầu cơ quan phúc lợi trẻ em xác định liệu đứa trẻ liên quan hoặc cha mẹ ruột của em có nguồn gốc chủng tộc là người Mỹ bản địa và hoặc người Alaska bản địa hay không. Điều quan trọng là phải biết đứa trẻ hoặc cha mẹ của cháu có phải là người Mỹ bản địa hay không và họ thuộc bộ tộc nào. Luật pháp quy định rằng các bộ lạc được liên bang công nhận có quyền can thiệp vào các vụ việc liên quan đến các thành viên hoặc thành viên tiềm năng của bộ lạc. Luật tiểu bang Oregon khẳng định cam kết của chúng tôi trong việc hợp tác với các bộ lạc để đảm bảo an toàn và phúc lợi cho con cái và gia đình của họ. Cơ quan phúc lợi trẻ em hợp tác chặt chẽ với các bộ lạc để đảm bảo tuân thủ các luật này. Phần này mô tả những thông tin quý vị nên chuẩn bị sẵn để chia sẻ nếu biết khi quý vị gọi điện để khai báo. Bây giờ, quý vị sẽ học cách thực hiện việc khai báo, bao gồm khai báo với ai và khi nào. Quý vị cũng sẽ tìm hiểu việc gì có thể xảy ra sau khi quý vị gọi đến cơ quan phúc lợi trẻ em để khai báo. Nếu quý vị chứng kiến một tình huống có thể được coi là ngược đãi, quý vị là người có trách nhiệm khai báo. Quý vị không thể yêu cầu người khác khai báo thay cho quý vị bằng cách cung cấp tên, mối quan hệ của quý vị với đứa trẻ hoặc gia đình và thông tin liên lạc của mình. Quý vị đã đáp ứng trách nhiệm của mình với tư cách là người có nghĩa vụ khai báo và cho phép cơ quan phúc lợi trẻ em liên lạc với quý vị khi cần. Việc không khai báo là trái pháp luật, có thể chịu sự hình phạt lên đến 2.000 Mỹ Kim. Những người có nghĩa vụ khai báo có thể bị kiện đòi bồi thường thiệt hại tại tòa án dân sự vì tội không khai báo. Ở Oregon và hầu hết các tiểu bang khác, theo quy định pháp luật, tên, địa chỉ và những thông tin xác minh danh tính khác của người khai báo ngược đãi trẻ em phải được bảo mật. Một số ít trường hợp có thể dẫn đến việc khởi kiện tại tòa án hình sự hoặc tòa án vị thành niên
và quý vị có thể được gọi làm nhân chứng. Luật pháp yêu cầu phải báo cáo ngay lập tức, vì vậy là người có nghĩa vụ khai báo. Quý vị phải khai báo tình trạng ngược đãi trẻ em 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần, bất kể quý vị chứng kiến hay biết về tình trạng ngược đãi trong hoặc ngoài giờ làm việc. Quý vị không thể chờ để khai báo vào khi khác, hoặc vào một thời điểm thuận tiện hơn, hoặc vào ngày làm việc hôm sau, ngay cả khi đứa trẻ hiện không đang gặp nguy hiểm. Ví dụ, nếu trên đường về nhà, quý vị dừng lại ở chợ để mua thức ăn, và khi đang đứng chờ tính tiền, quý vị chứng kiến cảnh một đứa trẻ đang bị ngược đãi, quý vị vẫn phải gọi để khai báo sự kiện đó ngay lập tức. Nếu quý vị thấy một người nào đó đang bị tổn thương hoặc gặp nguy hiểm, hãy gọi 911 ngay. Đối với tất cả các khai báo về ngược đãi trẻ em, hãy gọi đường dây nóng về ngược đãi trẻ em Oregon theo số 1-855-503-SAFE hoặc liên lạc với một cơ quan thực thi pháp luật địa phương của quý vị. Nhân viên trả lời cuộc gọi của quý vị sẽ hỏi nhiều câu hỏi liên quan đến đứa trẻ, gia đình và những quan ngại cụ thể của quý vị. Sau khi thu thập thông tin, họ sẽ trả lời quý vị. Khi lời khai báo được chuyển đến CPS để điều tra, điều này có nghĩa là cơ quan phúc lợi trẻ em sẽ chỉ định một nhân viên CPS đến để gặp đứa trẻ và gia đình. Nhân viên được CPS chỉ định để hỗ trợ đứa trẻ và gia đình có thể liên lạc với quý vị để trao đổi về các quan ngại của quý vị. Vai trò của cơ quan phúc lợi trẻ em là bảo vệ trẻ em khỏi tình trạng ngược đãi hiện tại và trong tương lai. Khi dường như không còn cách nào để giữ cho đứa trẻ được an toàn với cha mẹ hoặc người chăm sóc của chúng, cơ quan thực thi pháp luật hoặc tòa án mới có thể can thiệp để di dời đứa trẻ. Những cách giải quyết như vậy chỉ là tạm thời và phải được hỗ trợ bằng bằng chứng. Ngay cả khi trẻ em được đưa ra khỏi nhà, luật pháp yêu cầu phải nỗ lực không ngừng để chúng được trở về với gia đình một cách an toàn càng sớm càng tốt. Mục tiêu cuối cùng của sự can thiệp là sự an toàn của đứa trẻ. Không phải khai báo nào cũng đều được gửi đến CPS để điều tra. Khi nhân viên sàng lọc cuộc gọi của cơ quan phúc lợi trẻ em xác định thông tin khai báo không đáp ứng các tiêu chí để điều tra, họ có thể chấm dứt xử lý khai báo đó ngay tại thời điểm sàng lọc. Khi cơ quan phúc lợi trẻ em quyết định không điều tra lời khai báo của quý vị ngay tại thời điểm cuộc gọi, họ sẽ vẫn ghi lại các thông tin quý vị khai báo, và nếu sau này họ nhận một khai báo khác liên quan đến một đứa trẻ hay người lớn trong cùng gia đình đó, họ sẽ xem xét lại khai báo của quý vị. Ngay cả khi lời khai báo không vượt qua giai đoạn sàng lọc, các cơ quan khác trong cộng đồng có thể giúp đỡ và hỗ trợ gia đình trong việc đáp ứng các nhu cầu của đứa trẻ. Sau khi quý vị khai báo về ngược đãi trẻ em, nhân viên sàng lọc hoặc nhân viên CPS có thể cho quý vị biết liệu họ sẽ điều tra vụ việc được khai báo hay không, liệu tình trạng ngược đãi có thật sự xảy ra hay không, và liệu gia đình có liên quan có được hỗ trợ và cung cấp dịch vụ hay không. Là người có nghĩa vụ khai báo, quý vị đã đáp ứng nghĩa vụ khai báo của mình cho dù CPS có điều tra vụ việc hay không. Quý vị có thể cảm thấy thất vọng khi kết quả không như quý vị mong đợi, nhưng chúng tôi mong quý vị biết rằng chúng ta có nhiều con đường khác để hỗ trợ trẻ em và gia đình. Nếu quý vị lo lắng về quyết định của nhân viên sàng lọc, quý vị có thể yêu cầu nói chuyện với quản lý của họ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian tìm hiểu thêm về vai trò của mình là người có nghĩa vụ khai báo. Quý vị thường là điểm nối quan trọng giữa một đứa trẻ đang cần sự giúp đỡ và một giải pháp mà có thể bảo vệ và hỗ trợ cho cháu. Khi quý vị sử dụng các kỹ năng chuyên môn của mình để nhận ra các dấu hiệu của sự ngược đãi, ghi lại mọi thông tin quan trọng để chuẩn bị cho việc khai báo, và sau đó khai báo quan ngại của mình, quý vị đang thực hiện nghĩa vụ pháp lý của mình và sử dụng tiếng nói và quyền lực của quý vị thay mặt cho một đứa trẻ đang trông cậy vào quý vị. Cảm ơn quý vị vì sự đóng góp nhiệt tình mà quý vị dành cho tiểu bang của chúng ta và cộng đồng của mình. Quý vị là một phần của mạng lưới an toàn cho trẻ em và gia đình, và chúng tôi rất coi trọng điều đó.